Cuộc không kích chết chóc nhất của Israel vào trung tâm Beirut để lại những cảnh tượng kinh hoàng. Bước qua đống đổ nát cháy đen của khu phố mình ở trung tâm Beirut, thợ may người Liban Laila Amerat theo dõi những chiếc xe ủi đất đào xuyên qua một tòa nhà bị san phẳng bởi một cuộc không kích của Israel cách đây nhiều ngày, hy vọng rằng thi thể của những người bạn của cô sẽ được tìm thấy. Cuộc không kích lớn của Israel đã tấn công vào khu phố Basta Fokka đông dân cư ở thủ đô Liban ngay trước bình minh vào thứ Bảy, giết chết ít nhất 29 người bao gồm cả trẻ em, khiến đây trở thành vụ ném bom chết chóc nhất của thành phố trong năm qua. Vào chiều thứ Hai, hơn 48 giờ sau, các công nhân phòng thủ dân sự vẫn đang đào bới trong đống đổ nát của tòa nhà 8 tầng, giờ đã biến thành một miệng hố khổng lồ. Amerat, một người phụ nữ có tàn nhang đội khăn trùm đầu màu đỏ, đã sống ở khu phố này gần như cả cuộc đời. Với đôi mắt đẫm lệ, cô đếm được 9 người chết là bạn bè, hàng xóm hoặc khách hàng. Một số người trong số họ đã tiếp đón những người thân phải di dời do cuộc pháo kích của Israel ở miền nam Liban. Họ đến đây để được an toàn, vì khu phố này an toàn. Tôi sẽ đi bộ một mình vào lúc nửa đêm vì không có vũ khí, không có chiến binh, không có gì ở đây, Amerat nói với Reuters, và họ đã bị giết khi đang ngủ ở nhà, không có cảnh báo trước. Chính những người vô tội đang mất mạng trong vụ việc này. Chính quyền Israel chưa bình luận về cuộc không kích. Israel cho biết họ đang nhắm vào nhóm vũ trang Hezbollah của Lebanon và đưa ra cảnh báo sơ tán cho dân thường để giảm thiểu rủi ro cho họ trước khi bị ném bom. Họ đã không đưa ra cảnh báo sơ tán trước cuộc không kích Basta Fokka. Amerat nói đùa rằng sống ở vùng ngoại ô phía nam Beirut, từng là khu phố đông dân và là thành trì của Hezbollah, sẽ an toàn hơn ở Basta. Ít nhất thì Israel cũng đưa ra cảnh báo ở đó, khi bà nói. Một nguồn tin an ninh Lebanon cho biết các đánh giá sơ bộ cho thấy cuộc không kích ngày 23 tháng 11 vào Basta Fokka đã sử dụng một quả bom phá bung ghe. Amerat và một cư dân khác, Sherif Itani, người đã biết tòa nhà này từ khi còn nhỏ, cho biết tòa nhà không có bung ghe. Một ngôi nhà nhiều tầng khác cách đó 2 tòa nhà đã bị tấn công vào ngày 10 tháng 10. Cũng không có cảnh báo trước. 2 cuộc tấn công riêng biệt vào tối hôm đó ở trung tâm Beirut đã giết chết ít nhất 22 người, khiến đây trở thành cuộc tấn công chết chóc nhất trước khi Basta bị tấn công lần nữa. Vào chiều thứ Hai, một nhân viên cứu hộ người đầy bụi đã đi từ xe ủi đất xuống một đống đổ nát và ngồi phịch xuống một chiếc ghế nhựa để châm thuốc. Anh ta nói rằng anh ta nghi ngờ rằng sẽ không có ai khác được tìm thấy còn sống. Những người cứu hộ cho biết cuộc tấn công này là cuộc tấn công khủng khiếp nhất trong hơn một năm Israel không kích Lebanon, leo thang mạnh mẽ kể từ tháng 9. Bộ Y tế Lebanon cho biết các cuộc không kích của Israel đã giết chết hơn 3.750 người trong năm qua. Người đứng đầu đơn vị cứu hộ tại hiện trường, Hassan Yassin, nói với Reuters rằng một cái đầu không có thi thể đã được tìm thấy vào thứ Bảy. Chúng tôi đã nhặt được một chân ở đây, một bàn tay ở đây. Chúng tôi đã đưa ra xác của 3 đứa trẻ ngày hôm qua. Chúng tôi đã tìm thấy một cặp vợ chồng lớn tuổi đã chết. Cả hai đều ngồi xe lăn. Jaffa, một nhân viên cứu hộ 18 tuổi cho biết, đó là cảnh tệ nhất từ trước đến nay.